Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món chè vừa thơm vừa mát mà cách làm cũng đơn giản, không có khó. Đó là chè thạch xanh. Mình nghe thì mình thấy lạ, tại vì chè này chủ yếu là rau câu nè, và mình sẽ sử dụng lá dứa để mình vừa tạo mùi thơm và tạo màu cho món chè. Thì cách làm như thế nào? Bây giờ mình cùng vào bếp làm món chè thạch xanh này với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi chuẩn bị rau câu trước. Ở đây Diễm có 12 gram là rau câu giòn ha. Diễm sử dụng hiệu của Thái Lan. Cái này là nguyên một gói thì mình chỉ sử dụng nửa gói thôi. Tại vì làm nguyên một gói thì rất là nhiều. Nếu mà mình không có cân thì mình đong 5 muỗng cà phê. Rau câu này mình sẽ mang đi ngâm nha. Diễm lấy cái nồi để mình nấu rau câu luôn đó. Diễm cho vào 600ml nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh. Cho rau câu vào trong nước thì mình khuấy cho rau câu nó hòa đều. Và bây giờ mình để cho rau câu nghỉ ít nhất là 30 phút nha, 1 tiếng cũng được luôn. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị lá dứa. Diễm có 4 cái, cân được 20 gram. Mình rửa cho thật là sạch, sau đó mình sẽ cắt nhỏ và mình cho nước vào mình xay nhuyễn. Về lá dứa đó thì mình nên sử dụng cái lượng vừa đủ thôi ha. Tại vì nếu mà dùng nhiều quá thì dễ làm cho những cái nguyên liệu nó bị đắng. Diễm cho vào 200ml nước thiệt là lạnh và mình mang mình xay cho nhuyễn nha. Vì chè này cái nguyên liệu góp phần tạo thêm cái mùi thơm là lá dứa. Vì vậy mình sử dụng lá dứa đông đá cũng được ha. Sau khi xay xong thì mình vắt lấy phần nước cốt lá dứa để sang một bên. Bây giờ Diễm đi chuẩn bị phần đậu xanh. Đậu xanh thì Diễm chuẩn bị ở đây là 200 gram. Mình sử dụng đậu xanh đã bóc vỏ sẵn như vậy. Nhưng mà nếu mà mình biết cách chế biến thì đậu vẫn rất là ngon ha. Mình sẽ vo rửa đậu xanh cho thiệt là sạch. Sau khi vo rửa sạch xong thì mình để ở đây cho đậu nó ráo nước chút xíu. Để mình đong cái lượng nước vào mình nấu cho nó chính xác hơn. Lấy một cái nồi để nấu đậu luôn. Mình nên dùng nồi to to tí xíu nha. Và Diễm cho đậu đã vo sạch ráo nước vào. Diễm đong thêm 600ml nước. Để cho cái đậu nó đậm đà hơn thì mình cho thêm 1/4 muỗng cà phê muối là khoảng 1 gram. Bật bếp lên mình để cái lửa lớn nhất. Và bây giờ mình nấu cho cái nồi đậu xanh nó sôi lên. Khi mà nó sôi lên như vậy nè, đừng có để sôi bùng lên thì mình sẽ hạ xuống cái lửa trung bình. Và mình giữ cho cái nồi đậu xanh nó luôn sôi nhẹ. Mình sẽ hớt bọt nha. Mình cũng có thể sử dụng nồi cơm điện để mình nấu đậu nha. Sau khi hớt bọt sạch rồi thì mình cũng giữ cái lửa trung bình này. Mình nấu cho nước nó rút còn xăm xắp mặt đậu. Như vậy thì khi cái hạt đậu chín nó sẽ mềm và nó nở ra. Mình không cần phải mất thời gian mình ngâm. Đó, khi mà mình thấy nước nó còn như vậy nè, đừng có quá cạn nha. Tại vì mình để nước rút vô đậu nhiều quá thì khi mà đậu nấu chín nó sẽ bị khô, không còn cái độ mềm dẻo. Mình hạ xuống cái lửa nhỏ, đậy nắp lại và mình nấu trong vòng 20 phút nha. Sau 20 phút thì Diễm vẫn để cái lửa nhỏ và Diễm cho vào đây 100 gram sữa đặc có đường. Có thêm sữa đặc có đường thì làm cho cái phần đậu xanh nó vừa thơm, nó béo rất là ngon. Diễm sẽ đong thêm vào 50ml nước lá dứa ha. Mình cho cái lượng ít thôi, tại vì cho nhiều thì Diễm thấy rất là dễ bị đắng. Nếu mà mình thích cái màu nó đẹp thì mình có thể cho thêm tinh chất lá dứa. Và bây giờ mình sẽ tán ra, mình trộn cho sữa và nước cốt lá dứa thật là đều vào trong đậu. Sau khi mình tán đều thì đậu nó cũng đã nhuyễn như vậy. Nếu mà mình thích ăn còn cảm nhận được cái miếng đậu thì mình để, mình không cần xay. Diễm thì Diễm thích xay cho nó nhuyễn ra. Mình ăn kiểu như nó mịn, nó béo và nó tan trong miệng luôn đó. Khuấy cho đều và mình đợi cho cái nồi đậu xanh nó sôi trở lại như vậy. Thì mình nhắc khỏi bếp ha. Và Diễm sẽ sử dụng cái máy xay cầm tay đó. Diễm xay cho đậu nó nhuyễn. Mình cũng có thể sử dụng máy sinh tố hoặc cái đồ xay nào mình có cũng được. Đậu khi mà mình vừa xay xong thì nó rất là mềm. Mình sẽ đổ ra một cái chén hoặc mình giữ nguyên trong nồi cũng được. Mình lấy màng bọc thực phẩm và mình đậy sát lên trên cái mặt đậu. Như vậy tránh cho phía trên nó bị khô sẽ không có ngon. Mình để cho đậu xanh nó nguội hẳn thì nó sẽ đông lại nha. Bây giờ mình sang chuẩn bị tiếp cái phần rau câu.
Rau câu Diễm để ngâm được khoảng gần 1 tiếng rồi đó, thì Diễm sẽ cho vào 60g đường. Và mình bắt lên bếp mình nấu nha. Mình để cái lửa lớn và mình khuấy đều tay. Đối với bếp điện từ nếu mà mình không khuấy thì cái mặt dưới, mặt đế của nồi nó nóng rất là nhanh, nó dễ bị cháy cái phần rau câu này. Sau khi khuấy và mình thấy đường nó tan rồi mình cũng tiếp tục mình khuấy nhẹ nha. Tại vì cái lượng rau câu này ít cho nên là nó rất là nhanh sôi. Khi mà mình thấy nước rau câu nó sôi lên như vậy thì mình hạ liền xuống cái lửa nhỏ nha. Và mình nấu thêm khoảng 30 giây nữa. Nếu mà mình thấy cái rau câu nó có bọt thì mình hớt bọt cho thật là sạch. Thì lúc này cái rau câu nó đã tan hẳn rồi và cái nước rau câu nó trong lắm luôn. Mình sẽ đi lấy cái phần nước cốt lá dứa hồi nãy mình xay mình đong vào đây 100ml. Cho nước lá dứa vào thì mình khuấy cho đều và mình chỉnh cái lửa lớn để cho cái hỗn hợp nước rau câu nó sôi nhẹ lên, hoặc là mình thấy giống như là có hơi nước tỏa lên rất là nhiều. Như vậy thì giúp cho rau câu khi nguội nó không có bị tách nước đó. Khi sôi như vậy thì mình nhắc khỏi bếp liền nha. Và nếu mà có bọt thì mình hớt sơ cái phần bọt ở trên. Mình lưu ý là mình không có nấu lâu, tại vì nấu lâu sẽ làm mất cái màu của lá dứa đó. Diễm thấy không cần cho tinh chất lá dứa mà cái phần rau câu này cũng rất là đẹp rồi. Mình sẽ đổ liền ra một cái khuôn nha. Và mình để cho cái rau câu này nó thiệt là nguội, không có đậy nắp. Khi mà nguội hẳn rồi thì mình mới lấy nắp mình đậy lại. Bây giờ mình qua mình chuẩn bị phần hạt lựu giòn. Thì Diễm sử dụng củ năng để mình tạo cái độ giòn cho hạt lựu. Nếu mà đúng thì cái món chè này sẽ sử dụng cái cơm dừa. Nhưng mà cơm dừa bên đây kiếm rất là khó. Củ năng này thì mình mua trong siêu thị của Na Uy hoặc là trong tiệm Việt đều có nha. Cái này Diễm mua ở Rema Thiều Xanh. Nó cắt sẵn ra thành từng lát như vậy thì mình làm nhanh hơn. Nhưng mà nhiều khi Diễm thấy có những cái lát nó rất là dễ bị nát. Đó, mình chỉ cắt ra thành từng cái hạt lựu nhỏ như vậy. Trong công thức này thì mình cần 250g củ năng mình đã cắt hạt lựu rồi nha. Phần nước cốt lá dứa hồi nãy mình xay còn lại đó thì Diễm sẽ cho thêm vào tí xíu tinh chất lá dứa. Cái này là tùy mình chọn nha. Diễm thấy thật ra cũng không cần nữa, tại vì cái màu lá dứa tự nhiên nó lạc Diễm lại thấy nó đẹp hơn. Mình cho tinh chất lá dứa vào thì mình khuấy cho thật là đều và mình cho cái hỗn hợp nước cốt lá dứa này vào trong củ năng. Trộn lên cho củ năng nó thấm đều với cái phần nước lá dứa và mình sẽ để cho nó nghỉ ít nhất là 60 phút, hoặc mình cũng có thể cất vào trong tủ lạnh qua đêm nha. Cái này rất là tiện, nếu mà nhà mình có tiệc thì mình có thể chuẩn bị trước phần này. Bắt một cái nồi lên bếp bây giờ mình nấu nước đường. Diễm cho vào đây 500ml nước và 250g đường phèn. Nếu mà mình thích ăn ngọt hơn thì mình tăng thêm ha. Chè này mình sẽ dùng chung với nước đá, vì vậy dưới cái lượng đường này thì Diễm thấy vừa đủ. Trong khi ông xã Diễm ăn thì anh nói là cần thêm tí xíu đường nữa, thì mình cứ gia giảm tùy cái khẩu vị của nhà mình nha. Mình bật bếp lên và mình khuấy cho đường nó tan. Và sau khi đường tan nước sôi mình lấy một cái lá dứa đã rửa sạch, mình cho vào và mình nhắc khỏi bếp liền ha. Như vậy thì giúp cho cái nước đường nó rất là thơm. Bây giờ mình để ở đây cho nước đường nguội, Diễm chuyển qua Diễm làm nước cốt dừa. Dưới công thức chè này thì mình cần 1 lít nước cốt dừa ha. Diễm sử dụng coconut milk này, thì một hộp như vậy 1 lít mình dùng hết luôn cho nó tiện. Rồi mình đi cân đường, thì lượng đường là 150g nha, mình cho vào lúc này luôn. Để tạo cho nước cốt dừa nó có một cái độ sánh nhẹ thì Diễm cho thêm 10g bột năng. 1/4 muỗng cà phê muối giúp cho cái nước cốt dừa nó đậm đà hơn. Và mình sẽ khuấy cho bột đường nó hòa đều vào trong nước cốt dừa, rồi mình mới bắt lên bếp mình nấu nha. Bắt lên bếp thì mình sẽ để cái lửa lớn nhất và mình khuấy thiệt là đều tay. Dưới cái cách nấu nước cốt dừa mà mình cho tất cả những cái nguyên liệu bao gồm cả bột vào trước như vậy thì nước cốt dừa khi mà mình nấu xong nó vẫn giữ được cái độ béo ha. Khi mà mình thấy nồi nước cốt dừa bắt đầu nó nóng, có hơi nước tỏa lên thì mình cho vào một cái lá dứa và mình tiếp tục mình khuấy đều tay để cái lửa lớn. Và mình lưu ý là mình thấy khi mà nước cốt dừa nó vừa sôi lên như vậy
là mình nhắc khỏi bếp được nha. Mình đừng có để lâu quá thì làm mất đi cái độ béo. Nhắc khỏi bếp thì mình cũng tiếp tục mình khuấy nhẹ cho cái nước cốt dừa nó đều á, rồi mình để sang một bên. Vậy là mình đã xong nước cốt dừa. Phần củ năng ngâm nước lá dứa này Diễm đã để trong tủ lạnh qua đêm rồi nè. Thì mình sẽ thấy nó có một cái lượng nước như vậy. Bây giờ mình sẽ đổ bỏ cái lượng nước này đi nha. Nếu mà mình để nhiều thì lúc mà mình trộn bột năng vào rất là khó và nó không có bám nhiều vào trong cái củ năng. Sau khi chắc nước ra thì củ năng nó nhìn như vậy. Diễm sẽ sử dụng bột năng để Diễm áo, thì bột năng cái hiệu này của Vĩnh Thuận ha, mình dùng hiệu nào cũng được hết. Và mình cứ cho bột năng vào từ từ. Cái lượng bột năng là khoảng 120g cho tới 150g. Mình cứ cho khoảng 2 tới 3 cái muỗng canh vào. Sau đó mình sẽ trộn lên cho đều. Mình thấy không còn cái bột khô nữa thì mình tiếp tục mình cho thêm. Thì với cái lượng 250g củ năng Diễm sử dụng là 145g bột năng. Thì Diễm thấy nó vừa. Mình trộn cho tới khi mà mình thấy đó có một cái lớp bột nó bọc bên ngoài cái củ năng như vậy. Và có thể những cái miếng củ năng nó dính lại với nhau thì mình sẽ tơi nó ra nha. Và cuối cùng Diễm sẽ cho thêm một muỗng canh bột năng vào nữa. Và mình sẽ xóc cái phần hạt lựu này lên cho nó thiệt là khô ráo luôn á. Như vậy thì lúc mà mình luộc nó sẽ không có bị dính vào với nhau. Đó, mình nhìn kỹ nó khô ráo như vậy nha. Và dùng một cái rây mình sẽ rây lại những cái phần bột dư. Nó không có bám vào trong cái hạt lựu này Như vậy thì lúc mà mình luộc nó sẽ không có bị sệt cái nước lại. Và cái củ năng, cái hạt lựu của mình nó đẹp hơn. Đó, mình cứ rây lại cho sạch như vậy. Mình chuẩn bị sẵn một cái thau nước lạnh nha. Rồi bây giờ mình đi luộc cái hạt lựu. Bắt nồi nước lên cho thật là sôi rồi Diễm sẽ dùng đũa đó, Diễm khuấy cho nước nó giống như nó di chuyển rồi mình cho từ từ cái hạt lựu vào, vừa cho mình vừa khuấy nhẹ tay, như vậy giúp cho cái hạt lựu nó sẽ không có bị dính vào nhau. Cho hết hạt lựu vào thì mình vẫn để cái lửa lớn nha, và mình khuấy thiệt là nhẹ tay, đến khi mà mình thấy nước nó sôi thì mình hạ xuống cái lửa trung bình. Và mình thấy hạt lựu lúc này nó chín nó sẽ nổi lên trên. Thì mình luộc khoảng thời gian là 1 tới 2 phút. Để kiểm tra nó chín rất là dễ. Mình sẽ lấy cái muỗng đó, mình múc 1 tới 2 cái hạt lựu lên. Và mình đợi khoảng chừng 5 tới 10 giây mình thấy nó chuyển sang màu trong như vậy. Như vậy thì bột năng nó đã chín rồi. Mình nhắc khỏi bếp liền và mình sẽ đổ cái hạt lựu này ra cho nó ráo nước. Sau khi hạt lựu ráo nước rồi thì mình cho liền vào trong thau nước lạnh mà mình đã chuẩn bị sẵn. Nước này là nước sạch nha, tại vì mình ngâm như vậy xong mình sẽ ăn liền luôn chứ mình không có nấu lại nữa đó. Dùng đũa mình tơi ra cho nó không có bị dính. Để ở đây Diễm lấy phần nước đường hồi nãy mình nấu đã nguội rồi đó, Diễm cho vào trong tô và mình sẽ lấy hạt lựu mình dỡ lên cho nó ráo nước tí xíu rồi mình ngâm vào trong cái nước đường này luôn, giúp cho hạt lựu nó không có bị nở nhiều, đồng thời nó thấm đường mình ăn cái miếng hạt lựu nó ngọt ngọt, nó ngon hơn nhiều lắm. Mình nên ngâm như vậy ít nhất là 60 phút để qua đêm Diễm thấy càng ngon, thì hạt lựu nó sẽ nở hơn tí xíu nhưng mà nó thấm đường và nó mềm hơn. Rau câu sau khi nó đã đông đặc lại thì bây giờ mình đi bào sợi nha. Diễm sẽ để rau câu lên một cái tấm thớt. Như vậy thì mình bào sợi ra rất là dễ. Và Diễm dùng cái đồ bào này nè, mình mua ở trong tiệm Việt hoặc là ở Việt Nam thì Diễm nghĩ rất là dễ tìm. Đó, rồi mình cứ bào ra thành từng sợi thôi. Cái rau câu mà mình nấu đúng thì khi mình bào sợi như vậy nó sẽ không có bị gãy nè. Nó có cái độ dai và giòn, rất là ngon. Thì Diễm canh cái lượng nước này thì Diễm thấy rất là vừa ý. Rau câu này mình có thể bào sẵn xong mình cất vào trong tủ lạnh. Khi nào ăn thì mình cứ lấy ra. Vậy là mình đã chuẩn bị xong tất cả các nguyên liệu cho món chè thạch xanh này rồi. Khi ăn thì mình sẽ cho thạch xanh vào trong ly trước. Tiếp theo mình cho đậu xanh nè và mình múc hạt lựu. Thì hạt lựu khi múc thì mình sẽ múc thêm kèm theo nước đường nha. Tại vì có cái nước đường này thì nó tạo cái độ ngọt cho chè đó. Về nước cốt dừa thì tùy mình thích ăn béo nhiều hay ít, mình cho vào một muỗng. Cũng đừng có nên cho nhiều quá thì Diễm thấy nó béo quá cũng không có ngon.
Và cuối cùng á, mình cho nước đá lên trên. Chè này Diễm thấy rất là hợp khi mà nhà mình có tiệc, tại vì những cái nguyên liệu này mình đều có thể chuẩn bị sẵn từ hôm trước. Dưới công thức này á, thì mình múc được khoảng 20 ly chè. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được những ly chè thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.